Trên hành tinh của chúng ta có khoảng 11.000 loài chim cùng sinh sống. Chúng hòa vào hệ sinh thái một cách kỳ diệu. Chúng có đủ mọi hình dạng, màu sắc và kích cỡ, từ những loài chim có thân hình nhỏ nhất, hay những loài có màu sắc rực rỡ nhất, hay nhiều loài có lối sống kỳ lạ, khác xa tập tính của loài chim, nhưng loài nào là lớn nhất trong số chúng. Từ những loài chim cao nhất và nặng nhất cho đến những tổ chim khổng lồ và những ngón chân cực dài, hãy khám phá những loài chim phá kỷ lục thế giới cùng với kênh Khám phá thế giới động vật nhé. Đà điểu là loài chim lớn nhất và nhanh nhất thế giới. Năm 1964, một con đà điểu được ghi nhận chạy với tốc độ 72 km/h trên quãng đường 732 m. Chúng có thể chạy nhanh hơn nữa trong những quãng đường ngắn hơn. Đà điểu là loài chim có nguồn gốc từ châu Phi, sống hoang dã trong tự nhiên theo từng bầy đàn nhỏ lẻ. Chúng được xem là loài chim đặc biệt nhất trong thế giới chim muông, sở hữu thân hình cao lớn. Chúng không có xương chạc trên xương ức, thiếu nơi neo đủ mạnh cho cơ cánh, nên không thể bay mặc dù có cánh phù hợp cho việc bay lượn. Đà điểu sống theo nhóm 5 đến 50 con, di cư theo các loài thú ăn cỏ như ngựa vằn hay linh dương. Chúng chủ yếu ăn hạt và cây cỏ, đôi khi ăn cả động vật nhỏ như cào cào. Không có răng, chúng nuốt sỏi để giúp nghiền thức ăn trong mề. Chúng có thể đi lâu mà không cần nước, chỉ dựa vào độ ẩm của cây cỏ chúng ăn, mặc dù thích nước và thường tắm. Với khả năng nghe và nhìn thính nhạy, chúng có thể phát hiện thấy thú săn mồi như sư tử từ xa. Trong bộ đà điểu hiện nay, loài cao nhất là đà điểu Bắc Phi. Một cá thể đặc biệt cao được đo là cao 2,75 m, bao gồm cả đầu và cổ, mặc dù chiều cao trung bình gần 2 m. Loài nặng nhất là phân loài Nam Phi, được cho là có thể nặng tới 156 kg. Chúng được mệnh danh những kẻ khổng lồ trong thế giới của các loài chim. Chim otak cori, danh pháp khoa học Adeltis cori, là một loài chim lớn biết bay có nguồn gốc từ châu Phi nằm trong họ otak. Chúng được tìm thấy trên khắp miền Nam châu Phi, ngoại trừ trong các khu vực có mật độ cây cối rậm rạp. Chim trống dài 120 đến 150 cm, cao 71-120 cm và có sải cánh dài khoảng 230 đến 275 cm. Tính trung bình, chim trống nặng khoảng 10,9-16 kg, trung bình 13,5 kg, nhưng có con đặc biệt có thể nặng tới 20 kg. Bộ lông chim trống trưởng thành có màu nâu ở phía trên kèm theo các vạch đen, phần phía dưới bụng chủ yếu có màu trắng, riêng phần cổ và đầu có màu xám. Ngực và hai bên cổ còn có thêm màu hạt rẻ. Chim mái cân nặng trung bình 4,8 đến 6,1 kg, chiều dài chim mái từ 80 đến 120 cm và thường cao dưới 60 cm và có sải cánh dài ít hơn 220 cm. Bộ lông chim mái tương tự như chim trống, nhưng không nổi bật bằng và cũng không có chùm lông cổ màu trắng. Chúng chủ yếu có màu nâu nhạt, điều này giúp nó ngụy trang tốt hơn chim trống khi kiếm ăn tại các môi trường sống mở. Kích thước cơ thể nói chung là lớn hơn ở quần thể miền Nam châu Phi và khối lượng cơ thể có thể khác nhau dựa trên các điều kiện mưa. Otak cori là loài ăn tạp, chúng ăn những loại thức ăn khác nhau ở những mùa khác nhau. Vào mùa đông chúng ăn chủ yếu là các hạt, kèm theo đó là những thức ăn từ thực vật xanh. Vào mùa hè, thức ăn của chúng sẽ là côn trùng bao gồm châu chấu, bọ cánh cứng, nế, động vật có xương sống nhỏ, các loài ong bắp cày và kiến. Thông thường chúng bước đi chậm chạp, đầu cúi xuống lượm lặt thức ăn. Khi gặp nguy hiểm chúng sẽ bay vụt lên, tốc độ bay đạt khoảng 48 km/h. Hoặc đối với những kẻ săn mồi không quá nguy hiểm, chim trống có thể hình thù kỳ quái từ bộ lông để hù dọa chúng bỏ chạy. Khi nghĩ đến những loài chim cao lớn, nhiều người sẽ ngay lập tức nghĩ đến đà điểu, hoặc có thể là chim cánh cụt vua, nhưng phần lớn các loài chim lớn nhất thế giới lại không thể bay. Vậy đâu là loài chim bay cao nhất thế giới? Danh hiệu này thuộc về loài sếu sarut, là một loài chim với cái đầu đỏ nổi bật và làm chủ bầu trời bằng đôi cánh mạnh mẽ cùng thân hình cao lớn. Sếu sarut, loài chim thuộc họ sếu Gryidae, hiện được vinh danh là loài chim bay cao nhất hành tinh. Chúng có chiều cao ấn tượng, lên tới 1,8 m với sải cánh khoảng 2,5 m. Dù kích thước cồng kềnh nhưng sếu sarut có khả năng bay với tốc độ lên đến 72 km/h, cho thấy sự linh hoạt và sức mạnh của loài chim khổng lồ này. Sếu sarut phân bố rộng khắp tại tiểu lục địa Ấn Độ, Đông Nam Á và Bắc Úc. Khác với nhiều loài sếu khác, chúng không di cư mà làm tổ ở các vùng đất ngập nước thấp và cánh đồng lúa ngập nước. Chế độ ăn của sếu sarut khá đa dạng, bao gồm côn trùng, đá, thực vật và hạt giống. Trọng lượng của loài chim này dao động từ 5 đến 12 kg, với con đực thường lớn hơn con cái. Bên cạnh vóc dáng ấn tượng, sếu sarut còn nổi bật với hành vi tán tỉnh đầy tinh tế. Để thu hút bạn tình và thiết lập lãnh thổ, chúng thường thực hiện các điệu nhảy phức tạp, kèm theo những tiếng kêu có khả năng vang xa. Giọng kêu mạnh mẽ của chúng có thể được nghe thấy từ cách đó vài dặm, một âm thanh vang dội đầy uy quyền giữa thiên nhiên. Ngoài ra,
tổ của sếu Sarut cũng lớn không kém gì kích thước của chúng. Những tổ này thường có đường kính tới 1,83 m và được cả con đực lẫn con cái cùng nhau xây dựng. Mỗi năm, sếu Sarut đẻ một hoặc hai quả trứng và cả hai cha mẹ đều đóng vai trò quan trọng trong việc ấp trứng và chăm sóc con non. Chim Hải Âu là loài chim giữ kỷ lục về sải cánh lớn nhất trong các loài chim biển. Chim Hải Âu là một nhóm chim biển đặc biệt, có nguồn gốc từ các vùng ven biển và khu vực nước ngọt trên các lục địa châu Âu, châu Mỹ và châu Úc. Những vùng đất ven biển với khí hậu mát mẻ và các đại dương rộng lớn đã tạo điều kiện lý tưởng cho sự phát triển và sinh sống của loài chim này. Qua hàng triệu năm tồn tại, chim Hải Âu đã trải qua quá trình tiến hóa lâu dài và phức tạp để thích nghi hoàn hảo với môi trường sống khắc nghiệt của biển cả. Chim Hải Âu có kích thước trung bình, với thân hình gần giống với những chú vịt. Chiều dài cơ thể của chúng dao động từ 60-81 cm và cân nặng từ 1-4 kg. Chim cái thường nhỏ hơn chim đực, thường nhẹ hơn từ 0,51 kg. Đặc điểm hình dáng của chim Hải Âu rất đặc biệt và dễ nhận biết. Chim Hải Âu có sải cánh trung bình dài 2,5-3,5 m từ đầu cánh này đến đầu cánh kia. Sải cánh lớn nhất từng được ghi nhận ở loài này là 3,63 m, nhưng cũng có một số báo cáo chưa được xác nhận về sải cánh của chim Hải Âu dài hơn 4 m. Chim Hải Âu lang thang có thể di cư tới 120.000 km trong một năm, bay vòng quanh Nam Đại Dương nhiều lần. Đôi cánh dài, thon gọn của chúng giúp chúng bắt gió và bay xa một cách hiệu quả.